hoa muống biển bạn nhá. Hôm nay mình sẽ làm một cái video clip. Mình gặp ở đây là rất nhiều các cái cây hoa muống biển rất là đẹp. Bây giờ đang tầm là 4:30 chiều rồi, nên là các cái cánh hoa nó cụp xuống rồi, nhưng mà mình thấy nó vẫn rất là đẹp. Màu tím đáng yêu quá, quá là đẹp luôn. Yeah. Mình cũng lần lên trang mạng để xem là cái thông tin về cây hoa muống biển như nào, nhưng mà chỉ thấy mỗi là các cái thông tin nhiều về bài hát chuyện tình hoa muống biển. Anh đến thăm em, mùa vui bên biển, nụ hoa muống biển rung rinh, chào sóng vỗ về, chào em, làn gió hát ru, triền sóng hát ca, hai âu tung trời đùa, cá tôm theo thuyền về, anh kể chuyện tình về biển em nghe. Hoa muống biển ạ. Đấy, đây là bông hoa của nó bạn nhá. Đẹp quá. Cánh hoa còn có cái vân vân này, quá đẹp luôn. Đó, khi bông hoa mà nó nở rồi nó cụp cụp vào như vậy. Đẹp quá. Dón rén đi vào và nhất định sẽ không dẫm lên một cái cành hoa muống biển nào cả. Đó, dón rén đi vào. Wow, wow, đẹp quá là đẹp. Wow. Nó này còn có gió nó rung rinh nữa, đẹp quá. Hello. Xin chào bạn hoa muống biển. Hello, chào các bạn. Hello, đẹp quá. Các bạn đang nhảy lên để chào mình đấy. Yes. Quá là đẹp. Chào nhé. Đẹp quá. Wow, hello. Xin chào. Xin chào các bạn. Hello. Yes. Hello, đẹp quá. Các bạn thấy sắc màu của cuộc sống có đẹp không ạ? Mỗi một cây hoa nó có một vẻ đẹp riêng và nó có một sắc màu riêng. Cũng hệt như chúng ta, những cá thể trong cuộc đời này, trong xã hội này. Mỗi người đều có những cái vẻ đẹp riêng. Đẹp từ tâm hồn, nhân cách, đẹp hình thể. Và mình thấy chúng ta ai cũng có những nét đẹp riêng, đáng yêu. Phải không các bạn hoa? Sống tốt và ngát hương cho đời. Yes.